vé. Con rất là thích ca vé luôn. Ca vé có thể nói là từ thành phố tới ở đây là không ai bán giống nhau. Dạ. Bây giờ họ pha bột, ở đây không có pha nguyên chất luôn. Ồ. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VN Food Travel. Ngày hôm nay thì tụi mình sẽ đi ăn bánh mì của cô Lợi. Cô là tên là Dương Lợi, năm nay là cô 71 tuổi. Đúng không cô? Đúng rồi. Tôi xin phép gọi là cô đi nha, tại vì cô cũng gọi rất là trẻ. Thoải mái, không có trẻ đâu. Không, con thấy cô rất là trẻ khỏe luôn á. Khỏe thì có. Dạ. Nhưng mà đắt đầu tiên là để xác định được cái giờ bán và cái đường đi của cô để cho mọi người có thể dễ dàng tới ủng hộ cô. Thì cô là con được biết là cô bán từ sáng đến tối luôn đúng không cô? Coi như là có 2 buổi. Dạ. Một buổi sáng tới 10 giờ hơn 11 giờ là dứt điểm. Dạ. Giờ đó đi về làm cái vé, làm đậu phộng này kia để chiều bán tiếp. Để chiều bán tiếp. Chiều từ 3 giờ lấy bánh bắt đầu đi trên đường Bình Tiên. Dạ. Đi đường Bình Tiên dài chợ Cây Gõ. Rồi đi vô hẻm luôn. Hẻm luôn. Đó, do đó mà nếu mà vào hẻm thì phải chạy ra ngoài đường lớn để đón tiếp. Dạ. Sáng là 7 giờ cô đi bán hả cô? 5 giờ mấy là đi tới trường học Hoàng Lê Kha. Hoàng Lê Kha là... Đó, ở đây nè. Đây. Ở ngay trên đường Minh Phụng này luôn đó, quẹo vô cái hẻm. Quẹo vô đây, đó, quẹo vô cái hẻm đó đó. Cái hẻm đối diện với đó, cái hẻm bự đó đó. Hẻm bự đó đó. Rồi. Ở trường học Hoàng Lê Kha. Dạ, 5 giờ mấy là cô sẽ đi qua đó và bắt đầu 6 giờ mấy là học sinh nó mua lần. 7 giờ tụi nó vô lớp. Dạ. Là bắt đầu nữa là cô đi ra lấy bánh này, đi bán dài trên đường Lê Quang Sung. Dạ, Lê Quang Sung. Đó, Lê Quang Sung đó. Dạ. Rồi, xong rồi cái cô lại đẩy ra Minh Phụng cô đi. Đó, đẩy Minh Phụng đi qua bên Thái Phiên. Nếu còn không thì hết thì thôi về. Dạ. Đó, nhưng mà thì nói chung là cô sẽ di chuyển liên tục. Vẫn có một cách để có thể liên hệ cô. Không có thời gian ngừng đâu. Dạ, cô sẽ có số điện thoại. Mọi người có thể gọi cô, ở đâu là cô bắt máy, cô chỉ chỗ. Bây giờ cô đọc luôn cái số điện thoại nè. Rồi, 0363 55 44 50. Rồi, đúng. Đó, số điện thoại của cô Lợi nha cả nhà. Ai cũng biết ở Sài Gòn thì hầu như con đường nào, khu phố nào cũng có ít nhất một xe bánh mì. Đây là món ăn tiện dụng, phổ thông lại rẻ tiền, dù cho có là ai vẫn có thể mua cho buổi sáng, buổi trưa, xế hay buổi chiều mà không cần phải đắn đo nhiều. Khi kinh tế phát triển hơn, món bánh mì cũng ít nhiều thay đổi, được cải biên cho thức thời. Có một dạo, dân tình xôn xao vì món bánh mì 100 đô. Nhiều người sẵn lòng tìm tới để được dịp trải nghiệm sự biến hóa xa xỉ nằm giữa hai lớp vỏ giòn rụm của bánh mì với nấm truffle, pate gan ngỗng thượng hạng, thịt sườn ngoại mềm tan được dùng kèm với khoai chiên, trứng cá và ly vang trắng. Cũng hợp lý thôi, vì tiền nào của nấy mà. Chỉ là chợt thấy thương làm sao chiếc xe bánh mì nhỏ xíu của cô Vương Lợi nằm nép mình ở một góc đường bến Phú Lâm, quận 6. Không có nhân pate thịt nguội ngồn ngộn hay bò gà xiên nướng khói nghi ngút gì hết trơn. Cô bán bánh mì ngọt 4 loại nhân, cà vé, bơ đậu phộng tự làm, mứt dâu và chà bông. Bánh mì đặt ruột hay một cặp sandwich đều như nhau với giá 10.000, 12.000. Thậm chí cô còn bán ưu đãi cho trẻ con học sinh với giá chỉ 5.000. So sánh hơi khập khiễng một tí thì món bánh mì thời nay còn có This có That,
Nhưng có vẻ mọi người mẹ trên thế gian này thì đều luôn giống nhau ở một điểm, đó chính là tình yêu thương vô bờ bến dành cho gia đình và con cái của mình. Trong thế giới của người nghèo quay quắt với những khó khăn chồng chất thì nỗi lo về mưu sinh còn nhiều hơn cả nỗi lo về tuổi già. Ở cái tuổi 71, cô vẫn hàng ngày đẩy chiếc xe bánh mì ngọt ra bán từ 5 giờ sáng đến 11 giờ trưa, rồi lại về làm thêm mẻ ca vé và đậu phộng để kịp bán cứ chiều lúc 15 giờ dọc khu đường Bình Tiên, Cây Gõ. Mãi miết đến khi nào hết thì thôi. Bán thì cũng có lúc lời, lúc lỗ, nhưng khi phải tất tả mưu sinh ở tuổi xế chiều, có mấy ai có được một niềm vui trọn vẹn. Trời Sài Gòn bắt đầu vào mùa nắng, cô lại mang căn bệnh cao huyết áp, nhưng vẫn luôn lạc quan, không buông xuôi mà chỉ cầu mong có sức khỏe để được tiếp tục lao động. Bánh mì không nơi nào giống nơi nào, muốn ăn cho khoái khẩu, ăn không ngán thì chỉ có cách mua ở nhiều nơi khác nhau. Hôm nay chỉ cần có vậy, chụm đầu vào cái tổ kiến nhỏ để được tận hưởng mùi thơm ngào ngạt của các loại nhân. Sau đó ngấu nghiến, nhai từng lớp bánh, phết một lớp dày nhân ca vé đậu phộng béo bùi và ngẫm nghĩ về món bánh mì 100 đô. Thì cả nhà có thể thấy thì phía trước cô để là bánh mì, sandwich, đậu phộng, ca vé, bơ, sữa, dâu, chà bông. Đồng giá là 10-12 ngàn. Đặc biệt sandwich 5 ngàn dành cho học sinh cấp 1 là sao vậy cô? Ăn không hết, tại vì một cặp là 10 ngàn, bây giờ bán cho một miếng cũng bán. À, một miếng là 5 ngàn. Một miếng cũng bán. À đây. Tại vì nếu mà bán một miếng sẽ bị lẻ, đây là đầy đủ cặp luôn. Dạ. Đó, bán một miếng sẽ bị lẻ nhưng mà học sinh bán luôn. Dạ, cái giá 12 ngàn là ăn ca vé đúng không cô? Hay sao cô? Đủ thứ ăn, thứ nào ăn. Coi như 10 á thì là ít thức ăn chút, còn 12 là nhiều chút. Nhưng mà con thấy sao có tới 2 loại bánh mì, là bánh mì này cũng ăn với giống vậy luôn. Ăn cái này luôn. Ăn cái này luôn. Là bánh mì ổ á cả nhà. Bánh mì ổ nè, bánh mì ổ cũng ăn với ăn với này luôn. Coi như là bán thức ăn ngọt. Ăn thức ngọt. Còn ai muốn ăn mặn là chỉ chà bông thôi. Không có nước tương, không có muối tiêu gì hết. Có muối tiêu. À, có muối tiêu. Chà bông, muối tiêu. Ăn bơ cho thêm miếng bơ vô. Dạ. Bánh mì chà bông, bơ. Đây là các nguyên liệu nè cả nhà ơi. Dâu tằm nè. Đây con xin phép cô nha. Hũ sữa. Cô xài sữa này nè. Một hộp vậy nữa, bán cả ngày luôn đó cô. Đó. Đường. Bơ đậu phộng nè. Bơ đậu phộng nè. Đó, cà vé. Có cà vé là con thích rồi đó. Cà vé. Con rất là thích cà vé luôn. Cà vé có thể nói là từ thành phố tới ở đây là không ai bán giống đâu. Dạ. Bây giờ họ pha bột. Ở đây không có pha nguyên chất luôn. Chắc là cô sẽ xin phép cô được quay cái cảnh cô làm cái đó. Tất nhiên là sẽ không chia sẻ công thức rồi. Dạ. Chỉ quay câu làm thôi, tại con rất thích cây vàng. Dạ. Bây giờ chắc con hỏi cô một tí xíu về hoàn cảnh của cô nha. Cô có thể chia sẻ một tí xíu không? Cô bán đến nay là được bao nhiêu năm rồi? 30 năm rồi. Là có một món này cô bán suốt luôn không? Tại vì đâu có ai bán của mình đâu. Dạ. Hồi xưa cũng có nhưng mà họ bán cũng ngon cho nên nghỉ hết rồi. Dạ. Nhà cô thì ở đâu? Đó, 231, cái hẻm 231 Bình Tiên, trên 91 còn hẻm nhỏ. 231 trên 91 Bình Tiên nha cả nhà. Thì ở đó là cô, nhà ở đó là cô mướn hả? Mướn. Nhà rất là nhỏ. Dạ. Hiện nay cô đang sống với ai? Với thằng con trai, nó có vợ với cháu bé nó học lớp 1. Dạ. Thì chúng nó cũng đi làm nhưng mà thời buổi này làm ít lắm. Dạ. Từ hồi cái bệnh dịch nó xuất hiện là làm thời gian ít lắm, không có đủ tiền đâu rồi đâu hết. Dạ. Chỉ đủ lo cho con nó thôi. Dạ. Bây giờ cô phải tự lực cách sinh. Dạ. Coi như là cô tự bán, cô tự nuôi một mình. Thì nói lo cho con nó thôi. Dạ. Còn nếu mà thỉnh thoảng mà cô ví dụ như bán được đắt có dư thì phụ đó một chút, còn không thì tự nó lo. Dạ. Hiện nay thì cô ngoài công việc bán gì thì một ngày cô bán được nhiều không? Rồi cô có gặp khó khăn gì không cô? Vấn đề đặt ra là trời nắng nè, cũng là vấn đề. Dạ. Người ta ít ăn bánh mì ổ. Dạ. Cho nên ế nó vậy. Chứ nếu mà mùa mưa thì thoải mái luôn. Dạ. Như vậy là mùa nắng là cô bán hơi khó hơn so với mùa mưa.
Ngoài ra thì hiện tại bây giờ cô có cái sức khỏe cô vẫn khỏe chứ hả cô? Thì đang cũng như những người già khác nè, cao huyết áp, tim mạch, những cái đó thì có, nhưng mà về không xương khớp thì không bị. Có những cái đó để cái đó là cái mà ưu điểm để cho mình hơn những người khác để đẩy đi chứ nếu mà đứng cố định là không bán được. Con thấy cô đẩy 30 mấy năm nhưng mà cô nói là chân xương khớp cô không bị gì, cũng rất là con rất là mừng cho cô luôn á. Đúng rồi đó, đúng rồi. Mỗi tháng cô có đi khám định kỳ không? Mỗi tháng cô có phải đi khám định kỳ sức khỏe không? Có chứ. Có. Đó là cái mà để giữ sức khỏe mình nè. Rồi, hay quá, tốt quá. Thì bây giờ chắc là nhờ cô làm bánh ăn đi. Là một cái là đầy đủ nhân luôn hả cô? Ủa, ăn một thứ cũng được. Đậu phộng với cá vé kết hợp với nhau được hả cô? Thoải mái. Phú chưa ăn cái cô giờ. Đâu hàng chú cố cái đó không? Dạ, thôi con ăn sandwich cho dễ ăn. Ai cũng thích sandwich đó, bây giờ bán cái này ơi đó. Dạ. Sandwich hả? Bao nhiêu cũng không đủ. Đây là sandwich rất là mềm. Con mua cái loại nó có loại này đâu phải người ta bán loại hình vuông, còn đây là loại ngon. Dạ. Đây. Cô lấy cái bánh hình chữ nhật đó cả nhà. Rồi bây giờ cái này là cô lấy 2 loại nhân nha. Nè, 2 loại nhân. Dạ, là đậu phộng với lại cái vé. Rồi nó đó. Rồi một cái lát hồi làm hơi một cái dâu tằm. Rồi dâu tằm với bơ với sữa. Dạ. Cái đó không phải dâu tằm mà dâu tây. Dâu tây. Dạ, quên, con xin lỗi. Cứ con quen miệng rồi dâu tằm. Dâu tằm màu tím. Dạ, là dâu tây. Dâu tằm màu tím. Sữa. Đây. Rồi một miếng không có gì, bọc vô. Rồi, đó, 10.000. Dạ, 10.000. Đây là giá rất là bình dân. Cái này là không có đường đúng không cô? Tại vì cái nhân ngọt rồi đúng không? Bỏ nữa mất mùi vị của nó hết. Chỉ thấy đường thôi, không có miếng cái hạt đường. Ai thích ngọt hơn thì xin cô đường. Đúng rồi đó. Một cái. Thoải mái. Rồi, cô làm tiếp con cái dâu. Bơ dâu sữa. Rồi. Bơ đây là hàng dặm. Dạ. Cái nào cũng cần có nó hết, cũng được hết. Đó, nó đã hết rồi. Dạ. Sáng giờ bán dâu nhiều hả cô? Sáng giờ bán dâu, học sinh mà, phải ăn dâu lắm. Học sinh thì phải ăn dâu. Người lớn thì chắc sẽ thích cây vé. Đúng vậy. Nhưng mà con muốn đi có cái làm là phải nghỉ một buổi để chuẩn bị chứ còn đi bán về là không có kịp đâu, con qua không có thời gian đâu. Dạ. Chung là cứ buổi trưa là cô làm buổi. Vậy coi với lại buổi tối cô làm một buổi hả cô? Không, làm có buổi trưa thôi. Làm một buổi trưa là cho nguyên một ngày. Nguyên ngày. Làm dư cho nó cái ngày bán sáng hôm sau luôn. Cái đó là 2. Đây là Phú được 2 nhân rồi. Thì chắc là làm luôn một ổ này ăn thử cái kiểu này xem như thế nào ha cả nhà. Cô làm con một ổ. Có ai ăn chà bông mà với mấy cái này không? Không, chà bông nó cô hỏi cho con đó. Ổ hả? Rồi, 2 cô. 10 sao đâu. Cô rất là vui tính luôn. Ủa? Cô thoa nào sẵn không? Không có, hồi nãy thoa lộn. Khoan đậu phộng mà thoa lộn cá vé. Để đó ai ăn thì làm. Dạ. Cho con 12 luôn đi. 12 luôn phải không? Rồi. 12 là nhiều nhân hơn nè cả nhà. Đúng vậy. Nhân hột gà nè, đầy ụ luôn nè. Đây là cái loại mà không ai có mà. Rồi. Nếu có cũng không giống đâu. Dạ đúng rồi. Khắp Sài Gòn là con mới thấy là bánh mì này mà bơ hột gà vô á. Đúng rồi. Cô là độc nhất luôn á. Mà ở đây là ăn nhiều nhất luôn đúng không? Nếu không thì đâu tấp vô đâu không. Nhưng mà nói chung là ít việc làm cũng không có. Thời gian con đi là lúc đó cô nhiều khi qua khỏi nó mà cô đi tới rồi nó mình không rồi nó lên còn. Rồi. Nhân ngọt cho ổ này. 12 nha, 12 là nhiều hơn đúng không con? Mà cô bán suốt vậy cô có tự dành cho mình một ngày nào nghỉ dưỡng sức khỏe không? Chứ. Những ngày đó là không tự dành mà là tự không khỏe là nghỉ. Cứ không khỏe là nghỉ. Chứ không có cố định một tuần nào ha. Không, tại vì mình bán là không cố định được đâu. Dạ. Những ngày Chủ nhật cũng có khi bán được luôn. Dạ.
Chủ nhật có khi học sinh nó ở nhà mình ăn được. Mà mấy bữa mà dịch đó là học sinh không đi học là chắc cô bán là cô chỉ đẩy đường bán. Đúng rồi, bán chắc chậm ít với đâu không cô? Đúng rồi, chứ giờ sao nó không đi học làm sao bây giờ? Dạ. Có dâu luôn. Đây là 3 loại luôn. 4 loại luôn, còn 4 loại luôn. nữa. Sữa nữa. Sữa luôn. Đó, nó là đầy đủ. Quá đã. Coi như chưa được cái sự quen biết nó lạ nên cũng rồi. 3 loại bánh mì. Rồi. Ok. Chào em ngồi lâu chưa? Dạ em ngồi cũng lâu rồi anh. Chương trình ăn bò ngủ bụi của chúng ta lại được tiếp tục cả nhà ơi. Thì Phú đang ngồi ở bên chung là vỉa hè, có một cái hên có chỗ ngồi. Thì bây giờ là bữa nay Phú cũng không có đem dĩa, bây giờ chúng ta sẽ cùng thưởng thức luôn nha. Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh mì, vừa có bánh mì mà vừa có sandwich nhân với đậu phộng rồi nhân cay vé. Thì giá chỉ có 10.000, 12.000 của cô Phương Lợi. Rồi mình ăn cái dâu trước nha. Thì cả nhà có thể thấy hồi trước mình có quay cô ở chợ Thiết bán. Thì cô có thì xài bánh vuông, cô này thì không có nướng nhưng mà xài cái bánh là bánh hình chữ nhật, nó mềm hơn. Bây giờ mình mở ra nha. Thì nhân dâu thì chắc cũng sẽ không có gì đặc biệt nhiều, là bơ và dâu, mà cầm về ăn thì chắc là hơi khó thấy ha. Không sao, Mình quẹt miếng dâu đây. Rồi gấp lại lần nữa. bẻ ra. Đó, ăn vậy đi. Cái chủ đạo vẫn là cái cay vé. Dâu có bơ vô. Ngon ha. Thường thì ăn dâu không à, giờ có bơ vô thì nó thêm cái phần thơm. Dâu tây chua chua ngọt ngọt, nói chung là món là đơn giản mà cả nhà. Không thì khó. Rồi đây, bơ và cay vé. Hai cái nhân cô làm không phải là cô thích chung vậy lên ha, cả nhà thấy để ý cô làm cũng kỹ. Cô làm nửa bên này nửa bên kia đó, cho nên bây giờ mình sẽ ăn nửa bên đậu phộng trước xem hương vị như thế nào. Chào vườn trái. Bánh này mềm dễ ăn, mặc dù là buổi sáng muốn khô. Cái đậu phộng nó vẫn có cái những cái hạt nhuyễn của đậu phộng luôn nha, chứ không phải là hoàn toàn là thành cái bơ, cho nên ăn rất là bùi và thơm. Cầm vậy nè, đó, thay vé và bơ. Món này là chắc ai mà không ngọt em sẽ rất là thích. Cái vé là nhân hột gà đó nha, sợ nhiều bạn chưa biết. Đây là một cái nhân của người Hoa, thường là làm bánh hay là làm giống như cái món mà chè trứng á, trứng chè trứng lăng á, cũng là một dạng giống vậy á. Cái vé này sẽ ngọt, cô làm là ngọt mà cũng không phải là dạng ngọt gắt.
ăn rất là thơm, béo. Chúng thấy cả nhà món ngày mai đơn giản vậy thôi. Cái ổ này thì ba đại nhân cho bạn mèo ăn. Thì ăn cái này thì mình nghĩ là nó sẽ giống như lúc mà chúng ta xé bánh mì, chúng ta chấm sữa thôi. Đấy. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ Phú tính tiền để cho cô đi. Cái đoạn này là chưa có ăn nè, ăn là trước đó rồi, ăn rồi nha. Thì cái này bây giờ tính tiền con là bao nhiêu ha? 32.000. Dạ rồi, đây con gửi cô 50.000. Rồi, cảm ơn cô. Khỏi thói phải không? Dạ khỏi thói. Qua luôn, cảm ơn nhiều nha. Dạ, rồi còn cái này là con có một ít quà. Thì đây là của các mạnh thường quân, có nhờ con giữ một cái quỹ thì con gửi đến một ít cho cô. Con cũng cảm ơn cô ngày hôm nay giúp cho tụi con có một cái clip này để gửi đến. Hy vọng là sau cái clip này sẽ nhiều người tới ủng hộ cho cô nữa để cô có thể trang trải trong cuộc sống. Con chúc cô nhiều sức khỏe nha. Dạ. Cô dễ thương lắm cả nhà ơi. Cả nhà đi ngang đường này mua ủng hộ cô rồi, cô nhớ gọi điện xem cô ở đâu nha. Rồi. Ok, xong rồi thì ngày hôm nay rất vui vì tụi mình lại chia sẻ được thêm một hoàn cảnh để gửi đến cho mọi người, như là có thể lan tỏa hoàn cảnh của cô để mọi người có thể tới ủng hộ cô nhiều hơn. Thật sự thì mà nói á, mình chắc chắn là vẫn sẽ có người nói chiếc bánh của cô bán là mắc. Tại vì lần trước mình quay cô ở chợ Thiết thì cũng đã từng có comment như vậy rồi. Thì mình nghĩ là cái giá tiền ở so với cái mặt bằng Sài Gòn như vậy thì không mắc đâu cả nhà. Và cái nhân cô bán thì cũng là nhân ca giá, làm cũng không phải là dễ. Với lại cô phải đẩy đi bán hàng ngày thì chúng ta không nên so đo về một cái số tiền như vậy. Đôi khi nó cũng chỉ bằng một cái món đồ nhỏ mình mua thôi, nhưng mà nó lại là một cái một số tiền gom góp nhỏ vậy, nó giúp được cho cô có thể có được một cái bữa cơm hàng ngày và có cái chi tiêu để xoay sở hàng ngày trong cuộc sống. Rồi, hy vọng là sẽ có nhiều người đến ủng hộ cô hơn nữa. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn nha.